NATO tập trận gió biển lớn chưa từng thấy, thách thức tuyên bố chủ quyền của Nga. Ông Kim Jong-un khiển trách quan chức, ẩn ý Triều Tiên đã bùng phát Covid-19. Thảm họa ở Indonesia, nhiều người nhiễm Covid-19 qua đời khi chờ giường bệnh. Giám đốc tài chính Trump Organization sắp bị truy tố. Đang ngồi tù, Phó Chủ tịch Samsung lại sắp hầu tòa. Vụ sập chung cư Florida, ban quản trị từng kêu gọi hơn 15 triệu đô la để bảo trì tòa nhà. Tự dưng nhảy khỏi máy bay, người đàn ông Mexico đối diện án tù 20 năm. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Theo hãng tin Nga Sputnik News, hiện Mỹ và 31 đồng minh đối tác đang tiến hành cuộc tập trận gió biển lần thứ 21 ở Odessa, Ukraine, bắt đầu từ hôm thứ Hai, 28 tháng 6. Hãng tin chính phủ Nga nhấn mạnh, cuộc tập trận ngay sát sườn bán đảo Crimea, thuộc chủ quyền Nga có quy mô lớn nhất từ trước đến nay, diễn ra ngay sau vụ chạm trán giữa chiến hạm Anh với lực lượng Nga trên Biển Đen. Mặt khác, Ukraine cũng đang gây sức ép để được tham gia vào Liên minh NATO, sau những tranh chấp nảy lửa với Nga ở biên giới. Nga luôn khẳng định chủ quyền với Crimea sau khi tách bán đảo này khỏi Ukraine và sáp nhập vào lãnh thổ năm 2014, bất chấp phản đối của phương Tây. Trong cuộc tập trận lần này, khởi hành từ cảng Ukraine, diễn tập sẽ kéo dài đến 10 tháng 7 với nhiều nội dung như tấn công đổ bộ, tác chiến chống ngầm, phòng không, tìm kiếm và cứu nạn, v.v. Cuộc tập trận có sự tham gia của Mỹ, Anh, Ukraine và nhiều nước khác, quy tụ 5.000 binh sĩ, 32 tàu chiến, 40 máy bay và các lực lượng đặc nhiệm, bao gồm nhóm thợ lặn. Lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un trong cuộc họp ngày 29 tháng 6 lên tiếng phê bình rằng công tác chống dịch Covid-19 gặp sự cố nghiêm trọng, khiến cả nước và người dân đối mặt với nguy hiểm. Cụ thể, hãng tin nhà nước Triều Tiên KCNA đưa tin, ông Kim đã khiển trách các quan chức hàng đầu trong đảng lao động vì đã lơ là nhiệm vụ. Tuy nhiên, ông không nói rõ sai phạm cụ thể là gì và mức độ ảnh hưởng như thế nào. Triều Tiên đã áp dụng các biện pháp kiểm soát biên giới nghiêm ngặt và không báo cáo bất kỳ trường hợp nhiễm Covid-19 lên WHO. Mặc cho giới chức Hàn Quốc và Hoa Kỳ đều nghi ngờ về điều này. Tuy nhiên, Triều Tiên đang đối diện khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng nhất trong vòng 73 năm, với các tình trạng như thiếu lương thực, thuốc men, thất nghiệp, vô gia cư đang gia tăng nhanh. Nền kinh tế Triều Tiên bị tàn phá hơn một năm nay do đóng cửa biên giới, thiên tai lũ lụt và các biện pháp trừng phạt quốc tế được áp dụng để đối phó với chương trình phát triển hạt nhân và tên lửa đạn đạo của Bình Nhưỡng. Cũng liên quan đến Covid-19, tình hình dịch bệnh mỗi ngày càng tồi tệ hơn ở Indonesia. Quốc gia này đang chìm dần xuống một thảm họa nhân đạo, với các trường hợp nhiễm biến chủng Delta đang chiếm đa số. Các bệnh viện hầu như đều quá tải, theo Tổ chức Chữ thập đỏ quốc tế báo cáo vào ngày 29 tháng 6. Indonesia ghi nhận số ca nhiễm mới đạt kỷ lục hơn 20.000 người mỗi ngày trong thời gian gần đây. Nguyên nhân là do biến chủng Delta lây nhiễm nhanh hơn, độc lực mạnh hơn. Ngoài ra, việc di chuyển ồ ạt trong tháng lễ Ramadan cũng là một yếu tố khiến dịch tái bùng phát dữ dội. Các bệnh viện nằm trong vùng đỏ đều đã quá tải, bao gồm thủ đô Jakarta với 93% số giường cách ly đã kín chỗ tính đến ngày 27 tháng 6. Các y tá ở Bệnh viện Nhà nước phía Bắc thủ đô cho biết nhiều bệnh nhân Covid-19 tử vong trong khi chờ giường bệnh. Jan Gefran, đại diện Tổ chức Chữ thập đỏ ở Indonesia cho biết biến chủng Delta đang đẩy cả nước Indonesia tiến nhanh đến bờ vực thảm họa. Bộ Y tế Indonesia đang thắt chặt các biện pháp kiểm soát. Trước đó, nước này kỳ vọng chiến dịch tiêm chủng đại trà có thể giúp đẩy lùi Covid-19. Nhưng trên thực tế, Indonesia chỉ mới tiêm phòng đầy đủ 2 liều cho 13,3 triệu người, còn cách rất xa mục tiêu đạt miễn dịch cộng đồng với quy mô dân số gần 182 triệu người. Những nghi ngờ về báo cáo số liệu Covid-19 không đầy đủ đã từng xuất hiện ở Ấn Độ, Trung Quốc và Nga. Mới đây, báo cáo của Tổ chức Xã hội Hoàng gia Canada cũng cho rằng số ca tử vong ở nước này cao gấp đôi dữ liệu của chính phủ. Hiện tại, Cơ quan Y tế Canada xác nhận gần 26.300 người tử vong liên quan đến Covid-19. Tuy nhiên, nghiên cứu mới đây nêu rằng từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 28 tháng 11 năm 2020, chúng tôi phát hiện khoảng 6.000 người tử vong do Covid-19 từ 45 tuổi trở lên, sống ở nhiều cộng đồng khắp Canada dường như đã không được ghi nhận. Điều đó cho thấy có thể Canada vẫn tiếp tục báo cáo thiếu sót với tỷ lệ tương tự cho đến tháng 11 năm ngoái. Suy ra, số ca tử vong liên quan đến Covid-19 cao hơn 2 lần số liệu chính thức của chính phủ. Các nhà khoa học cho biết dữ liệu của họ lấy nguồn từ các lò hỏa táng, số liệu người qua đời ở các khu dân cư, v.v. Theo nhiều báo cáo,
Các ca tử vong không được ghi nhận thường xảy ra ở các cộng đồng với thu nhập thấp và mật độ dân số đông đúc. Cuộc điều tra từ công tố viên New York nhắm vào đế chế kinh doanh của cựu Tổng thống Donald Trump đang đến hồi gay cấn. Một số lãnh đạo cấp cao trong tập đoàn Trump Organization có thể sắp nhận trách hầu tòa. Ronald Fischetti, luật sư đại diện cho ông Trump, hôm 28 tháng 6 cho biết, dựa trên những cuộc thảo luận với công tố viên, ông kỳ vọng trước mắt cựu Tổng thống Mỹ sẽ không đối diện với bất kỳ cáo buộc nào. Thay vào đó, các công tố viên nhắm mục tiêu đầu tiên đối với Alan Weissenberg, giám đốc tài chính lâu năm của tập đoàn. Đồng thời, chính công ty cũng có thể đối diện với một số cáo buộc hình sự. Sau gần 3 năm điều tra những giao dịch tài sản, đến hiện tại, văn phòng chưởng lý Cyrus Vance Jr., quận Manhattan đang chuyển trọng tâm sang xác minh liệu giám đốc tài chính Weissenberg và các lãnh đạo khác của công ty có nhận được đặc quyền và lợi ích từ tập đoàn, chẳng hạn như miễn phí thuê căn hộ cao cấp và xế hộp mà không báo cáo hoàn thuế. Chắc chắn trong tuần này, nhiều lãnh đạo trong tập đoàn của ông Trump sẽ đón nhận cáo buộc chính thức của văn phòng công tố quận, đánh dấu bước chuyển từ điều tra sang khởi tố của giới chức tư pháp New York. Gần đây, công tố viên đã liên tục gây áp lực cho ông Weissenberg, 73 tuổi, có thể xem như khai quốc công thần đối với tập đoàn Trump, vì đã làm việc ở công ty từ năm 1973, khi mà ông Fred, bố của cựu Tổng thống Mỹ, còn lèo lái đế chế kinh doanh này. Ông Weissenberg tỏ ra cứng rắn trước những yêu cầu cung cấp lời khai chi tiết. Ông bảo vệ quyền lợi của mình theo pháp luật. Tuy nhiên, với những cáo buộc sắp tung ra, vị giám đốc tài chính sẽ đối diện với sức ép lớn hơn nhiều. Lee Jae-yong, phó chủ tịch công ty Samsung Electronics, mới đây bị cáo buộc sử dụng thuốc an thần Propofol và sẽ phải hầu tòa. Hàn Quốc đặt ra những quy định rất nghiêm ngặt đối với việc sử dụng thuốc Propofol. Tòa án quận trung tâm Seoul sẽ thụ lý vụ việc. Một nguồn tin cho biết với hãng tin Yonhap, phía công tố viên dự kiến yêu cầu bị cáo Lee nộp phạt 50 triệu won, tương đương 44.000 đô la. Hiện tại, phó chủ tịch Samsung đang thi hành án tù do nhận hối lộ, dự kiến mãn hạn tù vào tháng 7 năm sau. Trước đó, ông Lee nhận cáo buộc hối lộ cho bà Choi Soo-jin, người bạn lâu năm của cựu tổng thống Park Geun-hye, để được chính phủ hậu thuẫn cho quá trình chuyển giao quyền lực bên trong đế chế Samsung. Năm 2017, ông Lee bị kết án 5 năm tù, nhưng sau đó giảm xuống còn 2 năm 6 tháng tù giam. Chỉ vài tuần trước khi xảy ra vụ sập nhà thảm khốc ở bang Florida, Chủ tịch Hội đồng Quản trị tòa nhà đã viết thư cho biết vấn đề công trình xuống cấp đang trở nên tồi tệ hơn so với khi mới được phát hiện năm 2018 và các chủ căn hộ nên đóng góp vào khoản tiền lớn để khắc phục sự cố. Cụ thể, bức thư gửi những người hàng xóm được viết ngày 9 tháng 4, ký tên bởi Chủ tịch Ban Quản trị chung cư Chamberlain, bà Jane Wedicki. Bức thư hé lộ một cuộc tranh luận căng thẳng đã diễn ra giữa Ban Quản trị với nhiều chủ căn hộ về việc đóng góp sửa chữa tòa nhà, ước tính tổng chi phí sửa chữa từ 15,5 triệu đô la trở lên. Bức thư có đoạn viết, đáng lẽ chúng ta có thể lên kế hoạch hay thậm chí hoàn tất việc sửa chữa trong mấy năm gần đây. Nhưng hãy đối diện với tình hình hiện tại, dễ thấy rằng các hư hại ở gara để xe đang trở nên nghiêm trọng hơn, kết cấu bê tông cũng đang xuống cấp nhanh. Chúng ta không thể biết được mức độ hư hại của cốt thép bên trong cho đến khi dỡ bỏ lớp bê tông. Thông thường các hư hại bên trong lớn hơn đáng kể so với quan sát từ bên ngoài. Tôi cho rằng chúng ta cần số tiền khổng lồ để sửa chữa, nhưng càng chần chừ, chi phí sẽ càng tăng lên theo thời gian. Hồi tháng 10 năm 2018, công ty tư vấn xây dựng Morabito đã xác định các vấn đề tài chính của tòa nhà Chamberlain sau gần 40 năm xây dựng. Đó là kết cấu bê tông yếu, hư hại ở tầng hầm để xe và hồ bơi. Hiện tại, cả công ty tư vấn và chủ tịch ban quản trị tòa nhà đều không đưa ra bình luận nào. Giới chức El Salvador hôm qua 29 tháng 6 phát hiện thi thể của một phụ nữ mất tích từ tháng 3. Vụ án này chỉ được điều tra sau khi truyền thông lên tiếng mạnh mẽ gây áp lực cho phía cảnh sát. Hồi tháng trước, khi El Salvador phát hiện một ngôi mộ tập thể bên trong sân nhà của một cựu quan chức cảnh sát, dư luận quốc gia Trung Mỹ với 6,7 triệu dân đã vô cùng phẫn nộ. Cựu sĩ quan cảnh sát này đã biến chất, trở thành sát thủ hàng loạt, đoạt mạng ít nhất 70 phụ nữ vào năm 2020. Liên quan đến vụ việc, cô Flor Garcia được báo cáo đã mất tích hơn 100 ngày sau khi rời khỏi nhà mình để mua các thiết bị cho cơ sở nha khoa, nơi cô cùng làm việc với chồng ở gần thủ đô San Salvador. Giới chức mới đây báo cáo thi thể của cô Garcia được tìm thấy gần tuyến đường cao tốc, cách không xa vị trí mà người phụ nữ được nhìn thấy lần cuối cùng. Tuy nhiên, bước ngoặt của vụ án là cái chết của nạn nhân Garcia dường như không liên quan đến sát thủ liên hoàn. Thay vào đó, người chồng nha sĩ và anh họ đang bị cảnh sát yêu cầu hợp tác điều tra. Cả hai là nghi phạm trong vụ bắt cóc và sử dụng bạo lực đối với phụ nữ. Người đàn ông nhảy khỏi phi cơ ở sân bay Los Angeles, Mỹ, đang bị khởi tố hình sự, mức án cao nhất 20 năm tù. Bị cáo 33 tuổi quốc tịch Mexico bị buộc tội cản trở hoạt động chuyên nghiệp của phi hành đoàn.
khi anh ta cố gắng xông vào buồng lái, lôi kéo một tiếp viên hàng không ra khỏi khu vực này, tiếp đó lao thẳng tới cửa và đi xuống thang thoát hiểm. Anh ta bị bắt trong lúc đang bắt xe taxi do gặp một số vết thương chưa xác định khi lao ra khỏi máy bay. Người đàn ông được sơ cứu và sau đó được chuyển tới bệnh viện. Không có hành khách nào khác bị đe dọa trong sự cố bất ngờ này. Người dân nhiều nơi ở Mỹ và Canada đang trải qua mùa hè nắng nóng kỷ lục. Tỉnh British Columbia ghi nhận nhiệt độ cao chưa từng thấy vào ngày thứ Hai là 46,6 độ. Tương tự, nhiều bang Tây Bắc Thái Bình Dương của Mỹ cũng ghi nhận sóng nhiệt cao bất thường và nguy hiểm. Thành phố Seattle có nhiệt độ 42 độ C, thành phố Oregon lên tới 46 độ C vào thứ Hai. Thống đốc bang Washington Jay Inslee cho biết, có thể tình trạng nắng nóng khẩn cấp này sẽ còn kéo dài và quay lại. Chúng ta phải xử lý nguồn gốc của vấn đề, đó là tình trạng biến đổi khí hậu. Ước tính hơn 58 triệu người Mỹ đang bị ảnh hưởng bởi nắng nóng, khô hạn. Trong một kỷ lục đáng buồn khác, gần 50% cư dân miền Tây nước Mỹ đang trải qua cảnh báo khô hạn ở mức cực đoan hoặc không chấp nhận được, theo cơ quan giám sát tình trạng khô hạn của Hoa Kỳ. Cháy rừng lớn cũng đang diễn ra khắp nơi. Mùa cháy rừng bắt đầu sớm hơn, với tốc độ lây lan nhanh hơn các năm trước. Có khoảng 48 đám cháy lớn đang diễn ra trên diện tích khoảng 270.000 hecta ở 17 tiểu bang Mỹ. Chỉ riêng bang Arizona có 17 đám cháy chưa thể kiểm soát. Tình trạng cháy rừng cũng đang trở nên nghiêm trọng hơn ở bang California. Thời tiết cực đoan cũng đang bao phủ New Zealand. Hôm qua ngày 29 tháng 6, nhiều chuyến bay bị hoãn, tuyến đường cao tốc bị phong tỏa, các dịch vụ thiết yếu tạm dừng khi đợt không khí lạnh từ Nam Cực tràn xuống và càn quét khắp nước Kiwi. Hậu quả là quốc gia này hứng chịu đợt tuyết rơi dày, nhiệt độ giảm sâu và biển động dữ dội. Thủ đô Wellington đã chứng kiến cơn bão biển mạnh nhất trong vòng nhiều năm. Những người đi mô tô chật vật giữ vững tay lái khi sóng đánh vào những con đường ven biển vào sáng sớm hôm qua. Giới chức yêu cầu các hộ dân ven biển sẵn sàng sơ tán trong vòng 24 giờ tới. Tình trạng khẩn cấp đã ban hành ở các khu vực phía nam và phía đông của thủ đô. Trường học cũng đã đóng cửa. Nhiều thành phố khác của New Zealand cũng bị tác động mạnh khi đợt không khí lạnh bất thường đang càn quét. Đói lả và kiệt sức, những con mãnh hổ hay sư tử trong vườn thú ở Liban hoàn toàn mất đi vẻ oai hùng vốn có. Chúng gần như không di chuyển mà chỉ nằm bất động trong chuồng sắt. Ít nhất có 3 con thú đã bị đói chết ở vườn thú Hasmay thuộc ngoại ô Beirut. Do khủng hoảng kinh tế, thức ăn cho các con vật đang trở nên quá đắt đỏ. E rằng nhiều con thú sẽ bị bỏ đói đến chết ở nhiều thảo cầm viên ở Liban. Jason Meyer, giám đốc tổ chức phi lợi nhuận có tên Quyền động vật ở Liban, bày tỏ rằng đến giờ bọn chúng không phải là sư tử nữa. Chúng có ADN của loài mèo lớn, nhưng giờ chỉ là 2 con vật nằm đó và đã từ bỏ cuộc sống. Sư tử vốn tiêu thụ khoảng 50 kg đồ ăn mỗi tuần, tốn khoảng 100.000 bảng Liban, tức khoảng 6 đô la cho mỗi kg thức ăn. Các vườn thú đã không thể nào chi trả nổi số tiền này. Tổ chức Quyền động vật ở Liban đã giúp chuyển 15 con sư tử và hổ ra nước ngoài trong vòng 2 năm qua, thoát khỏi điều kiện nuôi nhốt tồi tệ ở quốc gia Trung Đông. 2 con gấu sẽ được chuyển tới Mỹ trong tuần này, thêm 3 con sư tử sẽ được chuyển tới Mỹ hay Nam Phi. Anh Jason Meyer cho biết, mọi vườn thú ở Liban đang sụp đổ và bọn thú sẽ bị bỏ đói trong lồng sắt, trừ khi chúng được gửi đến các vườn quốc gia ở nước ngoài. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.